Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Du Mục Tri Quán. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tham quan Đại Nội Huế, di tích lịch sử ở thành phố Huế, một thành phố thuộc miền Trung Việt Nam. Trước khi các bạn vào thăm Đại Nội Huế, Du Mục xin được giới thiệu với các bạn cấu trúc của kinh thành Huế, trong đó bao gồm Đại Nội, hay còn được gọi là Hoàng Thành, và Tử Cấm Thành. Kinh thành Huế là kinh đô của Việt Nam dưới thời nhà Nguyễn, triều đại phong kiến cuối cùng ở Việt Nam, trong 140 năm cho đến khi Bảo Đại, vị vua cuối cùng, thoái vị vào năm 1945. Sau khi lên ngôi năm 1803, vua Gia Long đã cho tiến hành khảo sát và chọn địa điểm để xây dựng kinh thành mới. Cuối cùng, Ngài đã chọn một khu đất rộng ở bờ bắc sông Hương làm nơi xây dựng kinh thành Huế. Công trình được khởi công xây dựng vào năm 1805 dưới triều vua Gia Long và cơ bản hoàn thành vào năm 1832 dưới triều vua Minh Mạng. Kinh thành Huế có 3 vòng thành. Bức tường thành ngoài cùng có màu lục lam như trên sơ đồ, bao quanh toàn bộ kinh thành Huế, có diện tích khoảng 5,2 km². Tường thành này có chu vi khoảng 10 km, cao 6,6 m và dày khoảng 21 m. Bên ngoài của thành được bao quanh bởi một con hào, để tạo cho thành một tuyến phòng thủ và giao thông. Bức tường thành thứ hai, màu nâu, bao quanh một khu vực gần như hình vuông, với chu vi khoảng 2.500 m, được gọi là Đại Nội. Đại Nội bao gồm cung điện, là nơi ở của gia đình hoàng gia, cũng như các đền thờ, khu vườn, và nơi ở của các quan lại. Bức tường thành trong cùng bao quanh Tử Cấm Thành, có chu vi khoảng 1.200 m. Trên bản đồ, các bạn sẽ thấy khu vực này được bao quanh bởi 4 con đường, đường số 2, số 3, số 8, và số 9. Tử Cấm Thành được coi là khu vực trọng yếu của kinh thành, nơi hàng ngày nhà vua và gia đình sinh sống và làm việc, nên được bảo vệ rất nghiêm ngặt. Hiện nay, các bạn có thể tự do ra vào khu vực nằm giữa vòng thành thứ nhất và vòng thành thứ hai. Khu vực này hiện nay là khu dân cư, có nhiều người dân sinh sống. Tuy nhiên, các bạn không thể tự do ra vào Đại Nội và Tử Cấm Thành, vì đây là khu di tích lịch sử, cần được bảo tồn. Để vào được Đại Nội, các bạn phải mua vé vào cổng và tuân thủ các quy định của khu di tích lịch sử. Giá vé vào cổng Đại Nội hiện nay là 200.000 đồng một người lớn. Tuy nhiên, nếu các bạn có ý định đi tham quan nhiều di tích khác nhau trong quần thể di tích Cố đô Huế, thì các bạn nên mua vé combo, sẽ tiết kiệm được rất nhiều. Nhiều tòa nhà trong Đại Nội đã bị phá hủy trong thời kỳ chiến tranh. Bản đồ bên trái minh họa vị trí của các tòa nhà nguyên gốc trong Đại Nội, với tên gọi được liệt kê ở bên phải. Màu đỏ cho thấy tòa nhà vẫn tồn tại. Trong khi đó, màu xanh thể hiện tòa nhà đã bị mất do nhiều nguyên nhân khác nhau. Nhìn qua sơ đồ mặt bằng tổng thể Đại Nội Huế, các bạn có thể thấy số công trình mất đi nhiều hơn số công trình còn tồn tại. Đại Nội có tổng cộng 13 cửa ra vào, trong đó có 10 cửa đường bộ, 1 cửa phụ và 2 cửa đường thủy. Cửa Quảng Đức và cửa Thể Nhân trước cổng Ngọ Môn chỉ dành riêng cho vua và hoàng thất ra vào kinh thành. Đây là cửa Quảng Đức. Từ vị trí này, các bạn có thể thấy độ dày của bức tường thành ngoài cùng. Đây là Cửu Vị Thần Công, là chính khẩu đại pháo. Sau khi lật đổ triều đại Tây Sơn và lên ngôi hoàng đế, Ngài Gia Long đã ra lệnh tịch thu toàn bộ vũ khí và đồ dùng bằng đồng của Tây Sơn, để đúc thành chính khẩu thần công, để làm bằng chứng cho chiến công hiển hách của mình. Những khẩu pháo này được đặt tên theo 4 mùa và ngũ hành, lần lượt là Xuân, Hạ, Thu, Đông, Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ. Cửu Vị Thần Công chưa bao giờ được sử dụng trong trận chiến nào, do trọng lượng và kích thước lớn của chúng. Chúng chỉ được sử dụng để bắn pháo lệnh trong kinh thành, trong các sự kiện như nghi lễ hoàng gia.
Đây là kỳ đài. Đài cờ bao gồm 3 hình chóp cột chồng lên nhau, với tổng chiều cao khoảng 17,5 m. Cột cờ bê tông cốt thép hiện nay, có tổng chiều cao 37 m, được xây dựng vào năm 1948. Trước mặt các bạn là cổng Ngọ Môn. Đại nội có 4 cổng ra vào, trong đó cổng Ngọ Môn là cổng lớn nhất. Cổng Ngọ Môn có 2 tầng. Tầng trệt giống như một pháo đài bằng đá và gạch. Trong khi đó, tầng trên giống như một cung điện. Cổng có 5 cửa ra vào, trong đó cửa giữa chỉ dành cho nhà vua. 2 cửa bên nhỏ hơn dành cho quan lại, binh lính và ngựa. 2 cửa nhỏ hình vòng ở hai bên cánh, dành cho các thành phần còn lại. Bây giờ, chúng ta đã ở bên trong Đại nội Huế. Ngay sau cổng Ngọ Môn là cầu Trung Đạo. Hai bên cầu Trung Đạo là Hồ Thái Dịch. Đây là sân Đại Triều, ở phía trước Điện Thái Hòa. Điện Thái Hòa đã được hạ giải trong một dự án trùng tu, trị giá 5 triệu đô la Mỹ, dự kiến hoàn thành vào tháng 8, 2025. Do đó, hiện nay, các bạn không thấy sự hiện diện của tòa nhà này ở đây. Điện Thái Hòa là biểu tượng quyền lực của triều Nguyễn. Cùng với sân Đại Triều, điện là nơi tổ chức các nghi lễ quan trọng của triều đình, như lễ đăng quang, tiệc sinh nhật của vua, các cuộc chiêu đãi sứ thần các nước. Điện Thái Hòa cũng là nơi diễn ra các cuộc họp triều đình, được tổ chức vào ngày 1 và 15 âm lịch hàng tháng. Chúng ta đang đi vào khu vực của Tử Cấm Thành. Trước mặt các bạn, ở đằng xa, là nơi từng là Điện Cần Chánh. Tại Điện Cần Chánh, vua thiết triều, tiếp sứ thần, và tổ chức yến tiệc hoàng gia. Không may là, điện này đã bị tàn phá trong thời kỳ chiến tranh, chỉ còn lại phần nền móng. Hai bên khoảng sân rộng này có 2 gian nhà, là nơi các quan chuẩn bị nghi thức, trước khi vào yết kiến nhà vua, tại Điện Cần Chánh. Nhà tả vua dành cho các quan văn, còn hữu vua dành cho các quan võ. Hiện nay, một nhà được dùng như một bảo tàng nhỏ, về lịch sử của triều đại nhà Nguyễn, trong khi nhà còn lại là cửa hàng quà lưu niệm. Nhiều những cái lễ thôi, cái lễ đăng quang, lễ để các cái đài sự quán hay là những cái lễ quan trọng thôi. Và tiếp theo thì mình sẽ thấy những cái cung tiếp theo, đó là cung Càng Thành, nơi mà vua ở sinh sống và làm việc ở. Đây là nơi sinh sống làm việc, đây là nơi ở của nhà vua. Cho nên ở cái cung Càng Thành này thì mình diễn ra rất là nhiều cái sự kiện quan trọng. Ví dụ ở trong này có Tam Cung Lục Viện, rất là nhiều cung phân biệt được cái việc gì hết. Và đây là cái cung Thông Thái, nơi hoàng tử phi bờ chính của nhà vua. Còn Lục Viện là nơi có 6 cái nhánh nhà gia đình kia, để dùng các phi tần mỹ nữ. Còn cung bên kia cũng là cung Trường Sanh, nơi ở của mẹ của vua, mẹ của vua. Còn ở đây là cung Diên Thọ, là nơi mẹ của vua sinh sống ở đây. Đúng rồi. Đây là điện Phùng Tiên, nơi mà các bà vui lại để má hương khói cho các cái vua Nguyễn. Tại vì ở đây là cái cung là cái điện gọi là Thế Miếu đấy. Thế Miếu là nơi mà thờ tự tất cả các vua nhà Nguyễn. Hiện tại thì có 13 vua, nhưng mà trong này chỉ có 10 vua được thờ tự mà thôi. Và theo bên này là Triều Miếu, và Triều Miếu là các chủ nguyệt được thờ tự ở trong này. Đây là của nội bộ như là ngân hàng của kinh thành Huế. Và đây là những cái vườn Trung Thiên Hà và vườn mấy cái vườn này để vua chúa người ta đi vào cảnh và cảnh những ngâm thơ hoặc là tả trà ở đây. Và tiếp
theo thì chúng ta sẽ đi theo những cái cung đường này theo cái hệ thống trường làng như thế này, là nối từ cung này qua bên kia để tất cả những các cái vua khi mà vẫn an mẹ mình hay là đi đón đâu thì che mưa che nắng, đây gọi là hệ thống trường làng để quý vị ha. Và chúng ta sẽ di chuyển vào cái hệ thống trường làng này để tham quan, sau đó chúng ta sẽ di chuyển cái này và di chuyển cái cung đường này đến cái địa điểm thượng yếu hiện lâm cát và từ đây cái này trên mình phải Đây là phiên bản những con dấu của triều Nguyễn. Kia là Nhật Thành Lâu. Công trình này được xây dựng vào năm 1841 dưới thời vua Thiệu Trị, gồm 2 tầng. Nhật Thành Lâu từng là điện thờ Phật của nhà vua trong Tử Cấm Thành. Vào cuối thời nhà Nguyễn, ngôi điện thờ này là nơi Đức Từ Cung, mẹ vua Bảo Đại và các bà trong nội cung thường lui tới đọc kinh, niệm Phật và cầu bình an. Nhật Thành Lâu bị phá hủy vào năm 1947 và 1968, chỉ còn lại phần nền móng của tòa nhà. Năm 2018, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã phục dựng lại công trình này, như bạn thấy hiện nay. Ứng ấy quay mặt lên đây, chụp ảnh. Thái Bình Lâu là một tòa nhà bằng gỗ, 2 tầng, nằm ở khu vực phía đông bắc của Tử Cấm Thành. Lầu được xây dựng từ năm 1919 đến năm 1921 dưới thời vua Khải Định. Đây là nơi vua nghỉ ngơi và đọc sách. Điểm độc đáo và tiêu biểu nhất của Thái Bình Lâu là nghệ thuật trang trí cao cấp bằng gốm ghép và kính màu.
Vườn Cơ Hạ có diện tích khoảng 5 mẫu, được coi là một kiệt tác vườn ngự uyển của triều đình nhà Nguyễn. Đây là cung Diên Thọ. Vua Gia Long cho xây dựng dinh thự này vào tháng 4 năm 1804 để làm nơi ở của mẹ ông là bà Hiếu Khang Hoàng hậu. Sau này, cung Diên Thọ là nơi ở của các bà Hoàng Thái hậu hoặc Thái Hoàng Thái hậu của triều Nguyễn. Trường Du Tạ là nhà thủy tạ được xây dựng vào năm 1849 và được làm bằng gỗ, với diện tích 530 m². Nhà được đặt trên một hồ nước hình chữ nhật. Đây là nơi để các bà Thái hậu hóng gió và trò chuyện với nhau. Đây là Tịnh Minh Lâu, thuộc cung Diên Thọ. Tịnh Minh Lâu được vua Bảo Đại cho xây dựng vào năm 1927 để làm nơi ở cho bà nội của ngài. Bà bị bệnh thấp khớp nặng nên không thể ở nơi ẩm thấp. Sau khi bà của vua Bảo Đại qua đời vào năm 1935, Tịnh Minh Lâu trở thành nơi ở của mẹ ngài. Vì được sinh sau đẻ muộn, nên Tịnh Minh Lâu có kiến trúc hiện đại nhất trong Tử Cấm Thành. Do quy định của triều Nguyễn, việc ra vào nội cung của các quý bà trong hoàng tộc bị kiểm soát chặt chẽ. Để phục vụ nhu cầu tín ngưỡng của các bà, năm 1831, vua Minh Mạng đã cho xây dựng Phước Thọ Am, làm nơi thờ Phật và các vị thần linh.
Những hình ảnh các bạn vừa thấy thuộc về cung Trường Sanh. Cung Trường Sanh được khởi công xây dựng vào năm Minh Mạng thứ nhất, 1821, ở phía tây bắc Đại Nội, sau cung Diên Thọ. Cung Trường Sanh có vai trò ban đầu là một khu vườn, nơi các vua Nguyễn mời các bà mẹ của họ đến thăm và thưởng ngoạn phong cảnh. Sau đó, nơi đây được chuyển thành nơi ở của một số bà Hoàng Thái Hậu và Thái Hoàng Thái Hậu. Bây giờ, chúng ta đang đứng trước nhà hát Duyệt Thị Đường. Bên phải nhà hát là Ngự Y Viện, nơi bào chế thuốc cho vua và hoàng gia. Bên trái nhà hát là Thượng Thiện Sở, nơi chuẩn bị các món ăn của nhà vua. Duyệt Thị Đường là nhà hát dành cho nhà vua, hoàng tộc, các quan lại và các vị khách của hoàng gia đến thưởng thức các buổi biểu diễn nghệ thuật. Nhà hát Duyệt Thị Đường được xây dựng vào năm Minh Mạng thứ 7, trên nền cũ của nhà hát Thanh Phong. Duyệt Thị Đường được xem là nhà hát cổ nhất Việt Nam. Chúng ta đang quay trở lại cổng Ngọ Môn. Như đã đề cập trước đó, cổng Ngọ Môn có 2 tầng. Tầng trên giống như một cung điện, được gọi là lầu Ngũ Phụng. Lầu Ngũ Phụng là nơi vua nhà Nguyễn ngồi xem duyệt binh, dự lễ truyền lô, là lễ tôn vinh những người đỗ tiến sĩ, lễ ban sóc, là lễ công bố lịch năm mới cho cả nước. Mái của lầu Ngũ Phụng được lợp bằng ngói gốm, tráng men màu vàng hoàng gia. Mái ngói cũng được cho chạm trổ các loại động vật và sinh vật khác nhau để xua đuổi tà ác.
Sảnh chính được bao quanh bởi hai gian bên, là nơi dành cho các quan lại của triều đình. Sở dĩ công trình này được đặt tên là Lầu Ngũ Phụng, là bởi vì theo điển tích xưa, nhìn từ xa, lầu có hình dáng hệt như 5 con chim phụng hoàng đang đậu liền nhau. Ngày 30 tháng 8 năm 1945, cổng Ngọ Môn là nơi chứng kiến lễ thoái vị của vua Bảo Đại, vị vua cuối cùng của chế độ quân chủ Việt Nam. Kết thúc chuyến tham quan, các bạn ra khỏi đại nội qua cổng Hiển Nhân, để tránh tắc nghẽn ở khu vực cổng Ngọ Môn. Hãy chia sẻ và đăng ký để cập nhật nhiều clip mới thú vị hơn các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Du Mục Trí Quán.